quê hương là gì hả mẹ? Mà cô giáo dạy phải yêu. Quê hương là gì hả mẹ? Ai đi xa cũng nhớ nhiều. Thuở hồng hoang, ông cha ta đi tìm vùng đất hứa, miền đất màu mỡ sơn thủy hữu tình. Nơi đó có hai ngọn núi, núi Đối và núi Trà. Các dòng họ quần tụ về đây lập nghiệp và lập lên làng xã. Làng Đối hình thành từ đó, nay đổi tên thành làng Xuân La. Đất mát, cỏ đậu, các dòng họ về đây sinh sống, đoàn kết, xây dựng làng quê giàu đẹp, yên bình. Khi chúng ta cất tiếng khóc chào đời, là ta đã mang một trọng trách tình cảm đối với dòng họ. Làng quê, gia đình, dòng họ nuôi ta khôn lớn trưởng thành. Cả cuộc đời ta, dù đi đâu, về đâu, ta vẫn luôn nhớ về làng quê, dòng họ. Khi đã về với đất mẹ, ta lại được dòng họ đón nhận, thân thương. Xuân La là một trong ba làng thuộc xã Thanh Sơn, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng. Làng có từ lâu đời, cách đây hơn 500 năm, Lê Tùng soạn năm Hồng Thuận thứ 2, văn bia còn ghi. Hiện nay ở Viện Hán Nôm Trung ương còn lưu giữ. Dân gian truyền lại câu thơ: Xuân La sơn thủy hữu tình, hai chùa bốn miếu, một đình phong quang. Đình làng thờ năm vị thần hoàng: Cao Sơn Quý Minh đại vương thượng đẳng thần, Đông Hải đại vương thượng đẳng thần, Nam Hải đại vương thượng đẳng thần, Nguyệt Nga công chúa thượng đẳng thần, Đô An Trung đẳng thần. Vào ngày lễ hội mùng 6 tháng Giêng âm lịch, dân làng rước linh vị của bốn vị thần hoàng ở bốn miếu về đình tế lễ, cầu cho quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa, nhà nhà hạnh phúc. Sau ba ngày hội, dân làng lại rước linh vị các ngài về lại miếu, riêng ngài Cao Sơn Quý Minh ở lại đình. Ngày nay ba miếu không còn nữa, chỉ còn lại một miếu ông ở gần chợ huyện.
Vì vậy dân làng thờ 5 vị ở trong đình làng. Người dân Xuân La tự hào cha ông mình đã khai khẩn, quay đê lấn biển, lập ấp, trở lên một vùng đất chủ phú. Quê hương có nhiều đặc sản như dưa hấu Xuân La, củ cải Xuân La và các làng nghề cũng rất đa dạng, phong phú như nghề thủ công, đan lát, nghề thợ mộc, nghề thợ xây, nghề đục đá. Câu thơ thuở nào còn nhắc nhở tự hào làng Xuân La. Nước giếng Xuân La vừa trong vừa mát, đường làng Xuân La lắm cát dễ đi. Gái Xuân La như hoa thiên lý, trai thiên hạ để ý ngắm trông. Từ xa xưa, đình làng Xuân La được xếp vào trong ba đình đẹp nhất của Hàng huyện. To đình vàng, sang đình tiểu, nhiều lễ hội đình làng Xuân La. Trải qua bao thăng trầm của lịch sử, sự tàn phá của chiến tranh, ngôi đình làng xưa nay chỉ còn lại là phế tích của thời gian. Đã bao nhiêu đời nay, người dân Xuân La ước mong có một ngôi đình, nhưng mong ước đó đã qua nhiều năm tháng, nay mới được thực hiện. Năm Quý Mão 2023, người dân Xuân La đoàn kết một lòng, quyết tâm xây dựng lại ngôi đình. Các dòng họ và người dân trong làng tự hào ghi nhận những người con quê hương và những người con xa quê ở trong ban kiến thiết, gồm ông Đoàn Văn Nhờ, ông Phạm Quốc Huy, ông Đoàn Văn Tứ, ông Nguyễn Đình Hưng, ông Đoàn Văn Hải, ông Trung Văn Tiền, ông Bùi Văn Triện, ông Đặng Văn Hậu, ông Ngô Đình Công và ông Bùi Hữu Cường. Các ông là những người có tâm, có tầm, đã đóng góp công sức và trí tuệ, tiền tài, vật chất. Đó là những người đặt viên gạch đầu tiên cho nền móng vững chắc của ngôi đình. Ngày 10 tháng 8 năm Quý Mão 2023, ngôi đình được khởi công. Và sau một năm lao động khẩn trương, với sức mạnh tổng hợp của những người con quê hương, người con xa quê, với tình cảm nhiệt tình đóng góp tiền tài, công của toàn dân. Lớp già tự hào về đội ngũ con cháu, ít có nơi nào có được như vùng quê Xuân La. Sự nối tiếp truyền thống từ xa xưa, ông cha truyền lại, che già, măng mọc. Tầng lớp trung niên, thanh niên trong làng đoàn kết một lòng cùng nhau vượt khó khăn, gắn bó, động viên, xây sân đình làng. Những viên đá xanh liên kết với nhau chặt chẽ như những tấm lòng của lớp trẻ hôm nay và niềm tin tưởng tạo lên sức mạnh để hoàn thành công việc đầy ý nghĩa này.
ngày 16 tháng 8 năm Giáp Thìn 2024, sau một năm thi công, ngôi đình đã hoàn thiện. Dân làng rước thần hoàng làm lễ yên vị trấn trạch. Giờ đây làng Xuân La có ngôi đình khang trang, uy nghiêm, là niềm tự hào của cả dân làng để xứng tầm với thế hệ cha ông đã truyền lại. Câu thơ thuở nào trở lại đúng nghĩa với làng quê Xuân La: cây đa, giếng nước, xuân đình. Bao năm thương nhớ tròn vo, mái đình trăng đậu, câu hò đong đưa. Cây đa, giếng nước gió đùa, nhớ thương tìm mãi, ngày xưa cuối trời.